tháng 3 ngày 21 Tây 2007. Do you want to call your next witness, please? Yes, Your Honor. The state calls Dr. Bradley Miller. Gọi người kế tiếp đi. Thưa quan tòa, tôi muốn gọi ông Brad Miller. The most anticipated day of this trial is when the man who Melanie McGuire had a 3-year affair with. Trong lúc này, người mà cô Melanie đã quen 3 năm nay, đó là ông bác sĩ Brad Miller. Dr. Bradley Miller took the stand. Everybody knew that was the prosecution's star witness and the court was filled. Lúc đó, tất cả trong tòa án biết ông Brad Miller là một ngôi sao về vụ án này. And when you saw him, what was your feeling? Đài hỏi cô Melody khi mà cô gặp ông Brad thì cô cảm thấy như thế nào? Could you? How could you? Tại sao anh có thể làm như vậy? Tại sao anh có thể làm như vậy? Dr. Miller was in a very difficult spot. Ông Dr. Miller cũng nằm trong tình trạng rất là khó chịu. He and his family had gone through a very difficult time and it was. Ông Dr. Miller và gia đình của ông ta cũng đi qua nhiều thời gian khó khăn. Just made clear to him, just take a deep breath and make sure you tell the absolute truth. Can you just... Và bà Patty, bà nói cho biết ông nên hít hơi cho mạnh rồi trả lời những câu hỏi sự thật. Describe to the jury what was your relationship with her? We worked together. She was an excellent nurse. Và sau khi đó thì bà Patty bà hỏi giữa ông và cô Melody như thế nào. Và ông Doctor ông trả lời tôi với cô ta là làm chung một cơ sở. Cô ta là một người y tá và cổ lo cho rất là nhiều người bệnh. Sir, did there come Và tất cả những người bệnh rất là mến cô ta. a time when your relationship with Miss McGuire got more intimate? Có phải ông và cô Melody có ngoại tình với nhau phải không? Ông Dr. Miller trả lời, yes. Yes, it did. Chuyện đó có xảy ra. It was towards the end of her second pregnancy. She was about 38 weeks pregnant. Lúc đó cô ta có mang thai khoảng chừng 38 tuần. And before she went on maternity leave, we had oral sex in the office. Trước khi cô ta đi về nghỉ dưỡng thai, chúng tôi đã có ở trong văn phòng làm việc. So not proud of that. It has to be pretty hard to hear it. Cô Mary, cô nói những chuyện của Doctor nói ra thì cô thấy cái đó nó hơi khó chịu một chút xíu. Court. Hard for me to hear it. Hard for me. Khi cô nghe ông Doctor nói như vậy, cô nghe rất là khó chịu. You think, oh my God, my parents are hearing this. My 80. Và tại vì lúc đó có ba má cổ ở đó nữa, cho nên nói về chuyện sex này kia, cổ cảm thấy không có tốt cho lắm. 4-year-old grandmother is hearing this. Và cũng có người bạn của cổ ngồi ở đó, rồi má cổ ngồi đó cũng nghe về chuyện này. Sau khi đó thì bà Patty bà hỏi ông Dr. Brad, ông có thương cô ta hay không? Yes, I was. Ông Brad, ông trả lời, tôi có thương cô ta. The two of you discussed future plans together. Yes, we were hoping to be together in the future. Và cô Patty cô hỏi, hai người có tính toán tới tương lai không? Ông Dr. Miller ông nói, có, chúng tôi đã tính toán tới tương lai. Đây là cái thâu băng của ông Brad Miller đã thâu. Ông Brad ông nói, nếu mà chúng ta lần này đi qua được, tôi đây sẽ lấy tiền có bao nhiêu được đó, thì lấy, rồi chúng ta sẽ đi chỗ khác mà sống. With Dr. Miller on the stand, prosecutors were able to score some points. Trong lúc này thì nhờ ông bác sĩ Brad Miller đã lên trên tòa, cho nên họ hỏi rất là nhiều về chuyện này. Things that Melanie never told Dr. Miller. Hỏi ông Dr. Miller một chuyện này mà cô Melody chưa bao giờ nói cho ông ta biết. Did the defendant ever tell you that she purchased a gun? No, ma'am. Và cô Patty đã hỏi ông Dr. Miller, cô Melody có nói cho ông biết là cô ta đã mua một cây súng hay không? Ông Dr. Miller trả lời, no ma'am, không có. Had no knowledge of her purchasing a gun, no. Và ông Dr. Miller cũng nói luôn, tôi đây không có biết gì về cô ta mua cây súng hết á. The defendant ever tell you that she went to Atlantic City and parked her husband Bill's car? Cô Patty cổ hỏi, cô Melody có nói với ông biết
là cô ta đã đi tới Atlantic City và đã đậu cái xe của chồng của cô ta ở ngay chỗ hotel Âu này hay không? At the Flamingo Hotel. Ở ngay khách sạn Flamingo. No, she did not. Did there come a Ông bác sĩ trả lời cô ta không có nói gì hết. time when the defendant shared with you that she had done that? Yes, and I asked her, well, why didn't you tell me this sooner? And Cô Patty cũng hỏi ông Dr. Miller về cái chuyện cô ta có nói về cái chuyện chồng của cô ta đã làm chuyện gì hay không. Thì ông Dr. Miller nói cô ta có nói một chút xíu. Nhưng mà tôi cũng hỏi cô ta tại sao cô ta không nói cho tôi biết sớm về cái chuyện hai vợ chồng xảy ra như vậy. And she told me that she didn't want me to be upset, that she's going back to find Bill, to bring him back. And Ông Dr. Miller trả lời tại vì cô Melanie không có muốn tôi giận cho nên cổ không có nói và cổ nói cổ đi về chỗ hotel đó rồi kiếm Bill rồi này nọ. rekindle the relationship. We looked very closely at Dr. Miller. There was no evidence connecting him. Bà Patty bà nói cho biết chúng tôi đây điều tra rất rõ ràng, cẩn thận và ông Dr. Miller này không dính dám gì tới chuyện này xảy ra hết. This is in reference to consensual recordings between Brad Miller and Melanie McGuire. Của detective họ đã thâu được những gì ông Brad Miller và cô Mary nói chuyện với nhau. You agreed to consensually record a conversation with the defendant. Yes, I did. Cô Patty hỏi có phải ông Brad, ông đã thâu cuộc nói chuyện giữa ông và cô Mary, có phải không? Thì ông nói yes, I did. Prosecutors really wanted the jury to hear those intercepted calls so they could get a sense that maybe her desire to be with him was the motive. Đây lý do họ muốn bộ thẩm đoàn nghe những gì xảy ra để cho bộ thẩm đoàn nghĩ là cô Mary có động cơ giết chồng cô ta để mà sống chung với ông Brad. During the calls, Dr. Miller spoke about their future together, probably prompted by detectives. Trong lúc họ nói chuyện, ông Brad Miller có nói về cái chuyện cái tương lai của hai người như thế nào. Đây là ông Brad Miller, ông đã thâu lại những gì ông nói chuyện với cô Mary. Sau khi chúng ta ly dị và cô ta sẽ lấy được phân nửa tiền. The understanding Và lúc đó thì có đủ tiền để mà sống tiếp tục, kiểu là vậy. between us had always been that the children came first. And he starts talking about divorce and a future and moving forward, and Cô Mary cô nói mỗi khi cô nói chuyện với anh Brad thì đa số là nói về cái chuyện của tương lai, có con của cổ nữa, thì lúc nào cũng vậy. Nhưng mà lần này thì anh Brad nói chuyện là về ly dị này kia trước. on the tape, why are you talking like this all of a sudden? Và lúc đó cô Mary cô mới hỏi với anh Brad tại sao anh nói như vậy? Giống như tại sao nói chuyện kỳ lạ vậy? Đây là cô Mary cô nói là I'm confused. Tôi hơi lộn xộn một chút xíu. Và cô Mary cô nói thêm anh là cái người làm cho tôi có bị stress. Và cô nói chúng ta phải đợi thêm nữa. The defense was also able to score some points with those recordings, which called into question Dr. Miller's character. Sau khi đó thì bồi thẩm đoàn đã nghe được những gì hai bên nói chuyện. Thì bồi thẩm đoàn cũng suy nghĩ về cái cách mà của ông bác sĩ này như thế nào. Time of those secret recordings, he was still having an intimate relationship with her. Trong lúc mà ông Dr. Miller, ông đã thâu lại những gì ông nói chuyện với cô Mary, thì ông cũng vẫn còn qua lại với cô ta. After you tape recorded her, sir, you then had additional intimate relations, correct? Yes, sir. Đó là ông Joe, luật sư, ông hỏi, có phải trong lúc ông thâu giữa hai bên nói chuyện, ông cũng vẫn còn qua lại với cô ta có phải không? Ông bác sĩ trả lời, yes, tôi vẫn còn. Did you tell her that, by the way, that you had tape recorded her? No, I did not. Luật sư Joe, ông hỏi, vậy chứ ông có nói với cô Mary là ông đã thâu cuộc nói chuyện của hai người hay không? Ông bác sĩ trả lời, không, tôi không có. I think that was damaging to his character and was a very big turn off to the jury. Sau khi đó thì những gì ông nói như vậy thì bồi thẩm đoàn không có mến ổng cho lắm. Have you ever had contact again with Dr. Brad Miller? No. Sau khi cái chuyện đó
cô có gặp lại ông Dr. Miller hay không? Cô Melanie trả lời, không. After the day he testified, I haven't laid eyes on him since. You have no desire. Sau khi cái ngày mà ông Dr. Miller lên tòa nói ra những chuyện mà tôi với ổng, thì tôi đây không có nhìn tới ổng nữa. It's tough. That was a tough betrayal to swallow. Và cô Melanie, cô nói cho biết đây là cái chuyện phản bội, khó có thể tha thứ được lắm. Vào tháng 4, ngày 17 Tây 2017. What matters is whether the state, and the burden is on me and I welcome it, whether the state has proved each and every element beyond a reasonable doubt. Bà Paddy báo cho biết những gì hổm rày tòa án đã xử ra sao và tới ngày hôm nay như thế nào. When you combine the computer searches, the prescription for chloral Khi chúng ta điều tra, chúng ta nhập chung lại những gì trên computer. hydrate on prescription pads that the defendant Cũng cộng luôn cái thuốc mà cô Melanie đã ghi tên trong đó để mà mua. used. And then you have the victim found inside their matching luggage. Rồi cộng thêm nữa, cái người mà bị giết nằm ở trong cái vali của trong nhà của cô Melanie. Và những vali này đều cùng một loại giống nhau. The bullets consistent with the gun that she purchased. Và cộng luôn cái viên đạn giống y như cái viên đạn có thể xài trong cái súng của cô ta. It was a mountain of evidence. There's no question in my mind that she did it. I also don't believe that she acted alone. Và đây là hết tất cả những chứng cớ đều chỉ tới cô ta. Đây họ tin tưởng cô Melanie không phải là một mình làm ra chuyện này. Now who helped her? Và bà Paddy bà hỏi, ai là cái người đã giúp đỡ cho cô Melanie đã làm cái. Paddy Precioso told the jury that there was a very, very good chance that Melanie had an accomplice. Theo bà Paddy, bà nói cho hội thẩm đoàn biết có lẽ là có một người nào đó giúp đỡ cho cô Melanie đã làm chuyện này. Never charged, investigators took a hard look at Melanie's stepfather, Michael Caporero. Hội thẩm đoàn và tòa án điều tra tới ông Michael. Đây là người cha nuôi của cô Melanie. The prosecutor needed somebody, so they focused in on me. Anything they wanted, we gave them. Đây là ông Michael, ông nói, trong lúc đó họ không có điều tra được một người nào, thì họ phải điều tra một người nào đó. Thì họ nhìn tới tôi. Thì những gì họ cần thiết, tôi đưa cho họ biết hết. We gave them DNA, we gave them hair samples. Tôi đã lấy DNA của tôi đưa cho họ, hair sample cũng đưa cho họ. I had nothing to do with anything involving that crime. Ông Michael cũng nói, tôi đây không có dính dáng gì tới cái chuyện đó xảy ra hết trơn đó. You don't need the precise when. You don't need the precise where. You don't have to find that she pulled the trigger. Theo bà Paddy, bà nói, chúng ta không cần để ý tới cái chuyện là cô Melanie đã giết người như thế nào, và giết ở đâu, ra sao. You don't have to find that she had hands-on physically in regard. Luật sư Joe ông nói, họ tìm không ra chứng cớ là cô Melanie đã giết người ở đâu, như thế nào, và có dấu tay của cổ trong đó, họ hay không, họ không tìm được gì cả. To his death. Well, boy, that leaves a lot of speculation out there for the jury. You can't guess someone into prison for the rest of their life. Và theo ông luật sư Joe, ông nói, không thể nào là cứ đoán như vậy. Đoán rồi sau khi đó phán xét cô Melanie là cái người đã giết người. Làm như vậy đâu có được. Không lẽ bỏ tù cô ta cả đời hay sao? The jury goes into deliberation, and Melanie and her family are waiting on pins and needles. Sau khi đó, hội thẩm đoàn đã họp và đã tính toán. Trong lúc đó, gia đình của cô Melanie và cô ta đang ngồi đợi rất là hồi hộp. I was very concerned. I think we all as people like to believe that if someone was capable of committing. Bà Paddy bà nói, tôi đây cũng rất là để ý tới chuyện này. Một người nào cũng có thể biến thành người giết người như vậy. The person who did that would look like a monster. But Đa số thì người ta nói một người mà giết người thì nhìn giống như một con ác quỷ vậy đó. sometimes killers look just like Melanie McGuire. Có nhiều lúc những người giết người thì nhìn cũng giống như cô Melanie này thôi. The day the verdict was read, the atmosphere in the courtroom was just electric. Cái ngày mà tòa án phán ra chuyện này, trong tòa án lúc đó mọi người đều giật mình. Đây, hội thẩm đoàn đã có quyết định về cái vụ án này. Yes, Your Honor. How do you find as to the count of the indictment charging Melanie McGuire with the murder of William McGuire?
Guilty. Người trong tòa án đọc lên hỏi hội thẩm đoàn nghĩ như thế nào về cái chuyện Melanie đã giết chết anh Bill là chồng của mình. Hội thẩm đoàn trả lời cô ta phải đền tội. I just remember seeing her collapse. I remember grabbing Joe's arm. Đó là người bạn của cô Melanie nói cổ nhìn thấy cô Melanie lúc đó là khóc rồi muốn xỉu tại chỗ. And I remember feeling my legs just kind of go out from under me. Cô Melanie cổ nói cho biết lúc đó tôi đây dịnh anh Joe là người luật sư của tôi và hai chân tôi đứng không còn vững nữa. Alternating between I didn't do it, and my babies. Joe anh nói trong lúc đó cô Melanie cổ nói là tôi không có làm, còn con của tôi nữa. Babies, and referring to her 2 children. Joe anh nói đó là cô ta nói là 2 đứa con của cô ta. Tháng 7 ngày 19 tây 2007. The court finds that the maximum sentence should be imposed. Melanie is Tòa án đang đưa ra cái án cho cô Melanie. sentenced to life in prison plus 5 years. Cô Melanie bị phán ở tù trung thân và cộng thêm 5 năm nữa. We're going to fight on. This is a definite setback. This is round 1. This is not the end of the story. Theo ông luật sư Joe, ông nói cho biết đây mới là chỉ bước đầu thôi. Chúng tôi sẽ tiếp tục sẽ trấn án cho cô ta. 2019, cô Melanie rồi kháng kiện trở lại. And thanks to these 2 professors turned podcasters, it turns out it isn't the end of this story. Nhờ 2 người làm trong broadcast, thì đây không phải là cái chuyện kết cuộc của cô Melanie. Đây là phần 8, bí ẩn vụ giết người trong Wally. Nhớ viết comment ở phía dưới. Thì Andy sẽ cố gắng làm thêm cho mọi người. Nếu mà được nhiều người like, đó thì mới tính nha. Ok, chào tất cả. Bye bye.